Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Ngày xưa khi muốn làm giàu, mọi người thường bảo nhau đi đào vàng hay tìm trầm là có thể đổi đời nhanh chóng. Thế nhưng ở Việt Nam còn có một vài thứ có thể giúp bạn xoay chuyển thời vận với tốc độ nhanh không kém nếu may mắn tìm được. Các bạn đã nghe nói đến ngọc ốc hoàng đế hay cát trâu chưa? Nếu chưa thì các bạn đừng nên bỏ qua video này. Hãy cùng Thế giới hôm nay khám phá 7 thứ có thể giúp người Việt cực kỳ giàu có nếu may mắn tìm được. Bảy, viên ngọc trong ốc hoàng đế. Hẳn là nhiều bạn ở đây đã từng ăn các món ngon được chế biến từ ốc giác. Nhưng liệu các bạn có biết, loài ốc này còn có thể tạo ra những viên ngọc với giá trị cực cao, có thể giúp bạn trở thành tỷ phú. Ngọc ốc giác hay còn gọi là ngọc melo, chúng thường có màu đỏ, vàng cam, vàng lợn và trắng. Ở Việt Nam trong nhiều thế kỷ, những viên ngọc ốc giác đẹp nhất đều được tìm thấy ở đảo Phú Quốc. Do vậy mà ở đây cũng nổi tiếng với nghề tìm ngọc. Và đúng với câu nói, công việc này giống như mò kim đáy biển. Bởi cơ hội tìm thấy viên ngọc ốc giác là rất thấp. Các ngư dân phải thường xuyên ngâm mình trong biển và lặn ở độ sâu hàng chục mét. Tuy nhiên chỉ cần may mắn một lần trong đời là họ có thể đổi đời nhờ giá trị viên ngọc mang lại. Vào năm 1999, một viên ngọc ốc giác màu cam sáng, kích thước 23x19mm đã được bán đấu giá ở Hồng Kông với mức giá 488.800 đô, khoảng 11 tỷ đồng theo tỷ giá hiện tại. Và cuối năm 2021, một cô gái người Thái đã vô tình tìm được viên ngọc với đường kính 1,5cm, nặng 6g trong mớ ốc giác mình mua và được một doanh nhân người Thái mua lại với mức giá gần 3,7 tỷ đồng. Cái này là em định bán với giá bao nhiêu? 8 tỷ. 8 tỷ? Dạ. Còn ở nước ta, một gia đình ở Vũng Tàu cũng đã hô bán một viên ngọc ốc giác lên tới 8 tỷ đồng. Và cho đến nay, viên ngọc ốc giác lớn nhất được biết đến là viên ngọc nặng 397,52 carat, tương đương 3/4 kích thước quả bóng golf. 6. Đá phát sáng. Một người thợ thi công công trình ở Bình Dương đã vô tình phát hiện một hòn đá độc lạ với trọng lượng hơn 8 kg, có thể phát sáng trong bóng tối với một màu xanh khá đẹp mắt. Giá cục này chưa? 1,5 tỷ đi. 1,5 tỷ hả? Dữ vậy trời. Chia sẻ trên kênh Độc Lạ Bình Dương về hòn đá phát sáng của mình, người đàn ông đã kêu giá bán nó với số tiền 1,5 tỷ đồng. Nếu đây thực sự là loại đá có tên Ngọc Dạ Minh Châu, loại đá trước kia chỉ có bậc vua chúa mới có thể sở hữu, vậy thì chủ nhân của nó sẽ phát tài là chuyện không cần bàn cãi. Bởi tùy theo độ nặng của hòn đá thì giá trị cũng khác, càng nặng thì càng nhiều tiền. Cũng sở hữu hòn đá phát sáng với trọng lượng 6 kg, ông Châu Chí Hùng ở Đồng Nai được người ta hỏi mua với giá hàng trăm triệu nhưng ông không bán. Và ông Dương Hoàng Dũng ở Cà Mau cũng thế. Hòn đá ông Dũng sở hữu tuy nhỏ bằng trứng vịt nhưng lại có thể phát sáng màu xanh rất lung linh, huyền ảo. Còn tại Trung Quốc, một người đàn ông ở tỉnh Vân Nam cũng sở hữu hòn đá có ánh sáng xanh kỳ ảo, nặng khoảng 1 kg. Nó được định giá khoảng 15,7 triệu đô, tương đương trên 361 tỷ đồng. Nếu may mắn tìm thấy một trong những hòn đá như thế này, hẳn là cả đời bạn sẽ không phải lo cái ăn cái mặc. Năm, cát trâu. Khác với sỏi mật của chúng ta là thứ bỏ đi, thì sạn mật, sỏi mật ở một số loài động vật lại có giá đắt xét ra miếng. Điển hình như cát trâu, bò, lợn được thu mua với giá trên 300 triệu đồng 1 kg. Bạn có tin nổi không? Dù có giá đắt như vàng ròng, nhưng lượng cung vẫn không đủ cầu do mục đích sử dụng chúng trong đông y. Bởi không phải con trâu, con bò nào cũng có sạn mật và phần lớn được tìm thấy hiện nay là cát lợn, nhưng giá bán cũng rơi vào vài trăm triệu đồng. Trong khi tại Tuyền Châu, Trung Quốc, một quả cát lợn có trọng lượng 620 g, dài 17 cm và rộng 10 cm đã được bán với giá siêu to khổng lồ, gần 21 tỷ đồng. Do vậy, nhà bạn nào có chăn nuôi trâu bò heo thì chú ý nhé. Biết đâu một ngày nào đó, bạn sẽ trở thành triệu phú nhờ tìm thấy mấy cục sỏi của chúng. Ngoài ngưu hoàng, trư cát, một số loại sỏi cũng được cho là rất quý hiếm, như cẩu bảo là sỏi kết trong mật con chó, hầu táo, sỏi kết tụ trong nội tạng con khỉ, bê doa sỏi trong dạ dày các động vật như hươu, linh dương, nhím, dê. Vì có tác dụng trong việc điều trị bệnh, nên những loại sỏi này đều được nhiều người săn lùng với giá khủng. 4. Long diên hương.
Đây là một trong những kho báu của biển cả mà thỉnh thoảng có người đã may mắn tìm thấy được. Long diên hương được ví như trầm hương của biển. Lý do là trong long diên hương có một loại hóa chất đặc biệt, có vai trò ổn định mùi, giúp các mùi hương khác trong nước hoa lưu lại lâu hơn. Và giá trị của long diên hương cũng được tính bằng tiền tỷ. Ở nước ta đã có một vài trường hợp, người dân vô tình lượm được bí kíp khi đi biển và trở nên giàu có nhờ vào loại chất thải này của cá nhà táng. Cụ thể, một ngư dân ở Huế trong lúc đánh bắt hải sản trên biển đã vớt được vật lạ màu trắng nặng gần 3 kg, có mùi thơm kỳ lạ, được cho là long diên hương. Và theo giang hồ đồn đại, thì giá thu mua long diên hương ở Việt Nam khoảng trên 300 triệu 1 kg. Vậy là cái khối màu trắng ấy có thể đem đến cả tỷ bạc cho người nhặt được chúng. Trước đó vào năm 2020, một người dân ở tỉnh Quảng Ngãi trong lúc lặn biển ngắm san hô đã vô tình phát hiện khối vật chất màu đỏ, tỏa mùi thơm quyến rũ và được người ta mua với giá 1,2 tỷ đồng. Thế là vô tình thành tỷ phú. Ba, cá sủ vàng. Loài cá sủ vàng được liệt vào loài cá đắt đỏ nhất vì bong bóng cá có giá trị y học cao. Cá thường sống ở khu vực cá cửa sông Việt Nam. Loại cá này càng nổi tiếng vì giúp nhiều ngư dân nghèo đổi đời chỉ sau một đêm. Chính vì thế mà nó trở thành giấc mơ của rất nhiều ngư dân Việt Nam. Mong được một lần tìm thấy trong đời để cuộc sống có thể vàng như cá. Và thực tế đã có nhiều trường hợp ngư dân bắt được cá và trở thành tỷ phú. Cụ thể năm 2018, một ngư dân tại Bến Tre may mắn bắt được con cá sủ vàng dài 1,2 m, nặng 26 kg và được thương lái trả giá cả tỷ đồng. Trước đó năm 2013, tại huyện Thái Thụy, Thái Bình, anh Bùi Đình Thánh bắt được một con cá sủ vàng dài 2,1 m. Ngay khi vừa lên bờ, một đại gia bí ẩn đã bỏ ra 1,5 tỷ đồng mua lại con cá. Tưởng được món hời, nhưng anh Thánh sau đó còn được nhiều đầu nậu hỏi mua cá với giá lên đến 3 tỷ đồng. Hay một cặp cá sủ vàng của ngư dân ở tỉnh Khánh Hòa cũng được thương lái ôm cả bọc tiền đến để mua với giá 1,5 tỷ. Bạn nào làm nghề đánh bắt cá thì cứ chờ nhé, biết đâu một ngày nào đó cả đống tiền sẽ mắc trong lưới của các bạn. 2. Đá quý. Công việc hàng ngày của người dân ở Lục Yên, tỉnh Yên Bái chính là lên núi tìm đá quý. Ở đây bạn đừng khinh thường ai giàu ai nghèo nhé. Chỉ cần may mắn tìm được một viên đá quý, bạn có thể phất lên thành đại gia, cả đời sung túc. Bởi chỉ một viên đá thôi mà có thể bán 2 đến 3 tỷ là chuyện bình thường. Vì có người đã tìm và bán được viên đá có giá trị lên đến 3,8 tỷ đồng. Theo người dân nơi đây cho biết, viên đá được tìm thấy to, chứa hàng chục viên đá quý nhỏ và có màu xanh dương. Nó được cho là sapphire xanh. Nếu được tách ra, những viên sapphire sẽ được gia công, đính trên đồ trang sức như nhẫn, vòng tay, vòng cổ và có giá trị rất lớn. Điều này đã khiến người dân đổ xô đi tìm đá quý với mong muốn đổi đời. Tuy nhiên theo khuyến cáo của ngành chức năng, thì việc đào bới tìm đá quý theo kiểu tự phát là việc làm trái phép, vi phạm luật khoáng sản, luật lâm nghiệp và làm ảnh hưởng đến môi trường. Nên làm gì thì làm, các bạn cũng nhớ tuân theo luật pháp nhé. 1. Thiên thạch. Mặc dù là tỷ lệ tìm thấy thiên thạch ở Việt Nam là rất thấp, nhưng nếu thằng may mắn mỉm cười với bạn, thì biết đâu trên đường đời tấp nập, bạn vô tình vấp phải cục thiên thạch và một bước lên mây với nhà cao cửa rộng. Theo các nhà nghiên cứu, trái đất chịu những cơn mưa đá thiên thạch hàng ngày. Dù một phần lớn chúng rơi xuống biển, cháy rụi hoàn toàn hoặc bị chôn vùi, nhưng một số ít trong đó vẫn còn tồn tại trên trái đất để bạn lượm chúng lên, bán và xây nhà cưới vợ. Giá trị của một viên đá thiên thạch phụ thuộc vào nguồn gốc, độ hiếm, kích thước, tình trạng và mức độ đẹp mắt của chúng. Những hòn thiên thạch xuất xứ từ mặt trăng và sao Hỏa có giá bán đặc biệt cao. Tại Việt Nam, từng có thông tin về hai cha con người Nam Định sở hữu một viên thiên thạch nặng đến 4,5 kg và từng được hỏi mua với giá 10 tỷ đồng. Dù rất hiếm trong nước, nhưng trên thế giới là có không ít những vụ đấu giá mua bán thiên thạch với giá hàng chục tỷ đồng. Và có cả nghề săn thiên thạch. Còn viên thiên thạch đắt nhất thế giới được tìm thấy ở Tây Ban Nha vào năm 1980. Hòn đá được định giá 5 triệu đô, hơn 115 tỷ đồng vào năm 2011. Đồ vật nào trong danh sách này làm bạn ấn tượng nhất? Nói xem liệu bạn có thể tìm thấy được vật nào? Hãy comment cho mọi người biết trong phần bình luận. Xin chào và hẹn gặp lại!